vị, kể từ giây phút này, hai bạn Ngọc Trâm và Andrew Scommel đã chính thức lên vợ thành chồng. Chúc tình yêu hai bạn thật nhiều ngày tháng hạnh phúc bên nhau. Trong thời khắc trọn đời của đời người chỉ có một lần này, xin mời cô dâu và chiếc rể cùng kính dân ly rượu đến cha mẹ hai bên. Và xin mời cô dâu chiếc rể cùng uống ly rượu ra vui. Quay cho chính em nữa. Đó, anh có dạ. Thưa quý vị, để hưởng ứng giây phút hạnh phúc nhất này và chúc mừng chiều hôm hai họ từ nay đã có dấu hiệu sự thảo. Xin mời quý khách chúng ta rót rượu đầy ly, nên thật cao và hưởng ứng theo tiếng hô thật to. Mời quý vị chúng ta nâng ly cao lên. 1, 2, 3. Xin mời sự của quý vị. Vâng, ly rượu này chúc tình thông gia hai họ sẽ thắt chặt vững bền bên nhau. Chúc